Sau khi sử dụng máy khoan pin thì việc bảo trì và bảo quản máy đúng cách rất là quan trọng, giúp máy kéo dài tuổi thọ cũng như đạt được hiệu suất làm việc tốt nhất trong những lần sử dụng tiếp theo. Sau đây là một số lưu ý quan trọng cho các bác khi sử dụng máy khoan pin nhé. Sử dụng khăn để làm sạch bụi và những cái mảng bám trên máy khoan và đầu mũi khoan. Các bác cần làm sạch mũi khoan trước khi lắp vào máy nhé. Nếu như các bác sử dụng máy khoan với tần suất lớn thì hãy nhớ giữ thói quen thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng, tra dầu, vệ sinh cả bên trong lẫn bên ngoài máy khoan để giúp máy khoan có tuổi thọ lớn nhất nhá. Đối với các dòng máy pin, để đạt được hiệu suất tốt nhất cho máy cũng như là tuổi thọ của pin thì các bác hãy nhớ sạc đầy pin trước khi sử dụng nhá. Nếu có hộp đựng thì các bác hãy đặt máy khoan vào hộp để bảo vệ khỏi bụi bẩn và va đập nhé. Việc thực hiện các bước bảo trì này sẽ giúp cho máy khoan của các bác hoạt động hiệu quả và kéo dài tuổi thọ.